Việt Nam, Miss Grand Việt Nam 2023, Miss Grand Khánh Hòa. Hành trình nỗ lực của Lê Hoàng Phương đã được ghi nhận với ngôi vị Miss Grand Việt Nam 2023. Với kinh nghiệm trong kỹ năng chuyên môn cùng lối tư duy hiện đại, Lê Hoàng Phương đăng quang trong sự tin tưởng và ủng hộ to lớn từ quý khán giả. Cô đã chứng minh bản thân xứng đáng trở thành đại diện Việt Nam trên đấu trường nhan sắc quốc tế Miss Grand International 2023. Đăng cai tổ chức tại chính quê hương Việt Nam, Hoa hậu Hoàng Phương là một đại diện khiến người hâm mộ phải tự hào bởi những thế mạnh ở khả năng trình diễn. Lê Hoàng Phương, Miss Grand Việt Nam! Cùng với đó, sự hiếu khách, thân thiện và chân thành, cô đã để lại ấn tượng tốt trong lòng bạn bè quốc tế. Cho đến hiện tại, Hoàng Phương vẫn luôn là một hoa hậu nhiệt thành, cống hiến hết mình cho những hoạt động cộng đồng và nỗ lực tìm kiếm, khám phá bản thân ở nhiều lĩnh vực hơn, trở thành những năng lượng tích cực dành cho quý khán giả, người hâm mộ. Trái tim của Phương vẫn còn vẹn nguyên cảm xúc trong đêm đăng quang của mình. Mọi người đã cùng Phương ở đó, chung vui cho khoảnh khắc Phương đội trên đầu chiếc vương miện cao quý Miss Grand Việt Nam. Và hôm nay, trong giây phút kết thúc nhiệm kỳ của mình, Phương cảm ơn rất nhiều khi mọi người đã ở đây, ngay trên sân khấu này, cùng Phương bước những bước đi cuối cùng trên cương vị đương kim hoa hậu. Khoảnh khắc chúng ta gặp nhau lần đầu, có lẽ tôi chẳng thể quên được đâu. Vì tôi đã khắc ghi vào tim thật sâu. Hôm nay chúng ta cùng chung nơi đây, có lẽ tôi sẽ phải nói lời này. Một lời mà tôi cất giữ rất lâu. Please welcome our queen, Miss Grand Vietnam 2023, for our runner-up Miss Grand International 2023, Lê Hoàng Phương. Tình yêu thương, nhiệt huyết, lòng biết ơn và cống hiến cho cộng đồng. Con xin gửi lời cảm ơn đến ba mẹ, anh chị, các bé đậu và quê hương Khánh Hòa đã nuôi dưỡng, vun đắp ước mơ cho con. Cảm ơn gia đình luôn là bến đỗ bình yên cho con trước những cơn sóng ngoài kia, để con luôn được trở về bằng tình yêu ấm áp và an lành nhất. Em xin cảm ơn gia đình Sen Vàng, chị Dung, anh Nam và tổ chức Miss Grand Việt Nam đã mở lòng đón nhận, bảo vệ, bao dung và thắp lên hy vọng trong em. Cho em niềm tin rằng mọi nỗ lực đều sẽ được ghi nhận, để em được tỏa sáng đúng với bầu trời của mình. Xin chân thành cảm ơn quý cơ quan thông tấn báo chí, truyền thông, quý đối tác, nhãn hàng, tổ chức đã luôn tin tưởng ở Phương. Cảm ơn các nhà thiết kế, các ekip thương yêu đã luôn sẵn lòng giúp đỡ Phương vô điều kiện. Cảm ơn bạn bè, anh chị em, đặc biệt là cảm ơn khán giả, fan hâm mộ FC Elihu đã luôn là điểm tựa tinh thần cho Phương. Biết ơn tất cả mọi người đã luôn ở đó, đồng hành trong mỗi bước chân của Hoàng Phương từ những ngày đầu tiên đầy khó khăn cho đến những khoảnh khắc vinh hoàng nhất. Thank you Baba Nawaz, Mami Teresa and Miss Ram family. Thank you for lighting up my life. This crown is a lucky star falling from the sky to me. I will always keep my chin up and proudly say, I'm your forerunner of
Miss Grand International 2023. Ước mơ thì không có ngày hết hạn, nhưng nó cũng không hề miễn phí. Phương cũng xin cảm ơn chính bản thân mình vì đã đủ dũng khí bước đi trên hành trình trải đầy những khó khăn và vô vàn thử thách. Dẫu có như thế, Phương vẫn chọn bước tiếp vì Phương tâm niệm rằng đừng thở dài, hãy vươn vai mà sống. Bùn dưới chân nhưng nắng ở trên đầu. Hai chiếc vương miện này là hai ngôi sao may mắn mà cuộc đời đã ban tặng cho Phương. Hai ngôi sao này đã soi sáng cho những bước đi đầy tự hào của Hoàng Phương trên cương vị hoa hậu và cũng giúp Phương mang ánh sáng đến với nhiều mảnh đời trong xã hội. Đêm nay, chúng ta sẽ chào đón một tân hoa hậu. Cô gái bản lĩnh sẽ tiếp bước Hoàng Phương, cùng Phương và đại gia đình Miss Grand tiếp nối hành trình lan tỏa những giá trị tốt đẹp đến với cộng đồng. Phương xin chúc cho tân hoa hậu thật kiên cường, hết mình cống hiến cùng với sự tự hào lớn lao của mình. 10 năm cho một hành trình, Hoàng Phương đã rất nhiều lần hô tên mình trên sân khấu hoa hậu. Và bây giờ là lần cuối. Lê Hoàng Phương, do Miss Grand Việt Nam! Cảm ơn rất nhiều vì đã ở bên tôi để cho tôi có hôm nay. Để giờ đây tôi